máy vô hàng. Đây cái trung tâm máy bạc cây thuốc đo lỗ có mặt đầy đủ đây cho trai anh bên Đắk Lắk này, anh Thăng, anh Đinh là Thăng, em leo Đắk Lắk. Đấy, đây là bé về tụi đi bỏ trong xe rồi. Anh đi cả đoàn bên Đắk Lắk về luôn. Rồi xin chân thành cảm ơn mấy anh trai đã ủng hộ. Dạ, em cảm ơn anh nha. Rồi, cảm ơn. Dạ, chúc anh về làm ăn may mắn, phát tài phát lộc, xúc nhiều tiền nha anh. Dạ, về mua thêm 2 cái máy giò nữa.